Xin chào tất cả các bạn, mình là Vân từ The La Casa Việt Nam. Có rất nhiều bạn đang có định theo học ngành phun xăm thẩm mỹ đặt câu hỏi với Vân là khi theo học ngành này thì mình sẽ cần phải mua những dụng cụ đồ nghề gì và chi phí của từng món đồ đó là bao nhiêu tiền. Thì hiện tại trên thị trường tất cả những cơ sở mà có đào tạo về phun xăm thẩm mỹ đều sẽ tặng cho các bạn một bộ đồ nghề khi các bạn theo học tại đó. Tuy nhiên thì trong cái bộ đồ nghề đó thì sẽ không đầy đủ tất cả, mà bắt buộc các bạn sẽ phải mua một số dụng cụ cần thiết. Vân làm video này để chia sẻ cho các bạn những cái dụng cụ cần thiết phải mua đó là những gì và chi phí đó là bao nhiêu tiền, để các bạn có thể lên kế hoạch tài chính cho bản thân một cách rõ ràng nhất. Tiếp theo đây Vân sẽ giới thiệu với các bạn cụ thể từng món đồ mà các bạn sẽ phải mua trong quá trình học phun xăm thẩm mỹ của mình nhá. Món đồ đầu tiên và cũng là quan trọng nhất mà các bạn cần phải mua đó là máy phun xăm. Thì các bạn, Vân có một lời khuyên với các bạn ấy, khi mới theo học là các bạn chỉ cần mua một cái máy phổ thông như thế này thôi. Máy này các bạn sẽ phun được mày, môi và cả mí nữa. Máy này trên thị trường đang có giá dao động từ 800.000 đến 1.200.000 đồng. Ngoài máy ra thì các bạn sẽ phải mua kim ngòi kèm theo máy như thế này. Thì khi các bạn mới theo học ấy thì các bạn chỉ cần mua từ 50 chiếc đến 100 chiếc kim ngòi thôi. Và mỗi một chiếc kim ngòi như thế này có giá gần 1.000 đồng một chiếc. Nếu bạn nào có điều kiện ấy, thì Vân khuyên các bạn nên mua một chiếc máy thần thánh này nữa. Máy này thì chuyên dành cho phun mày và tạo hạt rất là đẹp. Máy này trên thị trường có giá dao động từ 700.000 đến 800.000. Kèm theo máy thì vẫn là kim với ngòi riêng dành cho máy thần thánh. Thì kim ngòi này cũng có giá dao động khoảng gần 1.000 đồng một chiếc. Tiếp theo đó là dành cho những bạn có theo học điêu khắc thì các bạn sẽ phải mua cán khắc. Và cán khắc này có giá từ 80.000 đến 200.000. Còn cái cán này Vân mua thì khá là đắt hơn. Kèm theo cán khắc thì các bạn sẽ phải mua dao khắc. Dao khắc thì trên thị trường đang có hai loại, đó là dao xéo và dao tròn chữ U như thế này. Vân thì hiện tại đang dùng dao tròn chữ U, và học viên của Vân thì Vân cũng khuyên dùng dao tròn chữ U như thế này. Khi các bạn có máy để làm rồi thì các bạn sẽ cần đến bước vẽ. Thì trong bước vẽ mình không thể thiếu được đó chính là thước. Đây là thước điện tử, có hai loại. Thì các bạn dùng loại nào cũng được. Cái thước này sẽ được dùng để đo độ dài ngắn của lông mày, xem hai bên đã đều nhau hay chưa, độ to độ nhỏ có bằng nhau hay không. Thì cái thước này trên thị trường đang có giá dao động từ 80.000 đến 150.000 một chiếc. Thước tiếp theo đó là thước tỷ lệ vàng. Thước này sẽ giúp các bạn đo tỷ lệ của lông mày với gương mặt. Thước này trên thị trường có rất nhiều loại và giá của nó cũng dao động từ 200.000 đến 400.000 một chiếc. Thì Vân khuyên các bạn chỉ cần mua cái loại cỡ khoảng 200 đến 300.000 thôi. Bởi vì cái loại đấy vẫn sử dụng được, mà sau này bây giờ khi các bạn học các bạn sử dụng nó, và sau này khi các bạn ra làm nghề các bạn vẫn sử dụng nó. Không cần thiết phải mua loại quá đắt tiền làm gì. Cái quan trọng nhất của bước vẽ lông mày đó là bút, một chiếc chì vẽ. Các bạn nên mua cái loại mà cái chì của nó cứng ấy, thì khi các bạn vẽ nó mới được nét và đẹp. Cái loại này trên thị trường đang có giá từ 25.000 đến 70.000 một chiếc. Nhưng mà cái loại các bạn mua cái loại tầm từ 50.000 đến 70.000 vẽ sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Khi vẽ xong thì các bạn sẽ cần phải có một bộ che khuyết điểm và cái tém khuyết điểm này. Cái này dùng để các bạn tém những cái phần mà còn thừa ra ngoài, hoặc là hai bên nó không cân nhau, các bạn phải cần điều chỉnh như thế nào, các bạn sẽ dùng cái này để tém. Và một bộ như thế này khi các bạn mua sẽ có giá từ 70.000 đến 150.000. Sau khi vẽ xong thì các bạn sẽ phải cần đến khâu làm. Và khi làm thì mình sẽ cần phải có hũ đựng mực hoặc nhẫn đựng mực. Các bạn có thể dùng nhẫn như thế này. Và nhẫn này thì khi các bạn sử dụng mực bột hoặc mực gel thì nó có độ đặc ấy, thì bạn cho mực vào đây, khi bạn cử động tay hoặc là bạn đưa lên đưa xuống nó sẽ không bị rớt mực xuống. Còn đối với những loại mực dầu hoặc là mực nước thì nó rất là lỏng, chất mực của nó rất là lỏng, bắt buộc các bạn sẽ phải dùng hũ. Và khi dùng hũ thì các bạn sẽ phải dùng kèm theo cả đế nữa.
thì cái đế này sẽ có giá dao động từ 40.000 đến 70.000 một chiếc. Như cái này Vân đang mua là có giá 40.000 đồng. Về hũ thì Vân đang sử dụng hũ silicon, và Vân khuyên các bạn cũng nên sử dụng hũ silicon như thế này, để khi các bạn lấy mực ấy thì kim nó chọc vào hũ này nó sẽ không bị cùn kim. Còn nhẫn này thì có giá là 50.000 đồng một bịch, khoảng 50 đến 100 chiếc. Nhẫn này, hũ này cũng vậy này, hũ silicon này có giá 50 đến 70.000 một bịch, 100 chiếc. Tiếp theo đó là bì. Bì này để các bạn tập này. Khi các bạn mới theo học nghề thì các bạn sẽ phải tập trên bì này trước, vẽ và đi trên bì trước. Cái bì này để cho các bạn đi cho quen lực tay này, độ nông sâu này và độ mềm mại của lông mày hay là môi gì đó, các bạn sẽ phải tập trên bì này. Khi mới bắt đầu ấy thì các học viên của Vân sẽ dùng từ 10 đến 15 chiếc bì này, xong rồi sau đó sẽ được lên người thật, thực hành lên người thật. Tiếp theo các bạn sẽ phải mua đó là mực tập. Đối với những chai mực tập như thế này này, các bạn sẽ để đi trên bì. Và những chai mực này trên thị trường đang có giá là 80.000 đồng một chai, từ 10 đến 15ml. Còn đối với mực mà để đi trên mẫu hoặc đi trên người thật thì Vân sẽ làm một video chia sẻ riêng, thì các bạn có thể xem video đó sau nhé. Bây giờ sẽ là một số đồ nghề các bạn sẽ phải mua khi thực hành lên mẫu. Đầu tiên đó là khẩu trang và găng tay, hai thứ không thể nào thiếu trong quá trình bạn làm cho mẫu. Tiếp theo đó là tê mày. Tê mày thì trên thị trường cũng đang có rất nhiều những loại tê mày cho các bạn lựa chọn. Nhưng mà đối với tê mày thì Vân thường dùng cái loại 39,9%. Cái loại này thì Vân đang mua với giá từ 100 đến 150.000 một tuyếp này. Và ni lông ủ tê thì sẽ có giá là 50.000 đồng một cuộn. Tê môi. Tê môi thì cũng có rất nhiều những cái loại tê trên thị trường, đó là tê dán này, tê miếng dán và tê nước, tê gel. Nhưng mà Vân thì đang dùng tê gel của Nga, và loại này có giá là 1.400.000 đồng một lọ này. Đây là tẩy da chết dành cho môi. Thì đối với những cái môi mà khi các bạn bắt đầu làm ấy thì các bạn sẽ cần phải tẩy da chết trước, thì mực xuống nó mới được đều, được đẹp, và cũng như là tê nó mới được ngấm. Đây là Connect. Connect thì sẽ dùng cho điêu khắc lông mày và phun mày. Sau khi các bạn dùng cái này xong ấy thì các vết thương sẽ khép lại, sẽ giúp các vết thương nhanh lành hơn và sẽ giữ sợi tốt hơn cho điêu khắc lông mày. Và cái này thì có giá từ 300 đến 400.000 đồng một lọ này. Tiếp theo đó là mực. Mực thì trên thị trường cũng đang có rất nhiều những loại mực, và Vân khuyên các bạn nên dùng mực chính hãng, không nên dùng những cái loại mực trôi nổi trên thị trường. Và mực thì sẽ có giá từ 700 đến 2,5 triệu tùy từng hãng các bạn nhé. Sau đó là cốp đồ. Thì các bạn có thể dùng những cái cốp đồ như thế này này, kích thước vừa phải, các bạn có thể đựng được tất cả những cái đồ nghề của mình ở trong này. Thì nếu mà các bạn mua cái loại nhỏ hơn ấy thì khi các bạn đựng bông rồi đựng những hộp găng tay hay khẩu trang vào thì nó bị bé. Còn những cái loại to quá thì cũng không cần thiết, bởi vì đồ của mình không quá nhiều đến mức như vậy. Các bạn chỉ cần một cái cốp đồ nhỏ nhỏ xinh xinh như thế này là đựng đủ được tất cả mọi thứ ở trong này rồi. Và cái cốp này thì có giá từ 700.000 đến 900.000 một cái nhé. Vừa rồi thì Vân đã liệt kê cho các bạn tất cả những đồ dùng cần thiết khi các bạn theo học ngành phun xăm thẩm mỹ. Các bạn có thể đối chiếu với những gì mà các bạn đã có và các bạn đã được tặng rồi. Các bạn thấy mình thiếu cái gì thì các bạn hãy mua thêm. Và nhớ là đừng mua quá nhiều, tránh bị thừa và lãng phí, gây tốn kém tài chính của bản thân mình. Hiện tại thì Vân đang làm một series video để hướng dẫn về phun xăm thẩm mỹ cơ bản và chia sẻ kiến thức nghề. Những bạn mà đang có ý định theo học ngành phun xăm thẩm mỹ hoặc là đang làm nghề có thể follow Vân để xem chi tiết video được kỹ hơn nhé. Ngoài ra các bạn có bất cứ câu hỏi hay thắc mắc gì về nghề phun xăm thẩm mỹ, các bạn có thể đặt câu hỏi ở phía dưới. Vân sẽ cố gắng giải đáp tất cả những thắc mắc đó của các bạn ở video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.